Kính chào mọi người, kính chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Bãi đất hoang sau nhà của tác giả Nguyễn Ngọc Ngạn, phần 2. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Tay ôm bộ quần áo ngủ, Vân tò mò vén bức màn cửa sổ, trông ra sân sau, xem tại sao chó sủa. Tức thì nàng kinh hãi hét lên, buông rơi bộ đồ xuống đất và chạy lao ra ngoài, bởi vì khi tấm màn vừa kéo ra thì nàng thấy ông Thọ đã đứng sẵn bên ngoài, sát cánh cửa sổ, nhe hàm răng trắng bệch cười với nàng. Trong lúc Vân bước tới, chỉ có ánh sáng từ trong buồng hắt ra, nàng vẫn thấy rõ khuôn mặt xanh xao, cái mặt của ông rạng rỡ. Con chó nhà hàng xóm thì cứ lao tới phía ông mà sủa, rồi lại lùi xa xa, gầm gừ, rồi lại chồm tới y như xua đuổi tên trộm. Hiếu từ trên lầu chạy xuống đất gắt lên: "Cái gì thế? Cái gì mà la ầm lên thế?" Vân cũng vừa chạy ra, định lao luôn lên lầu. Gặp Hiếu, nàng thở hổn hển và bảo: Em vừa thấy ông Thọ đứng ở ngay cửa sổ buồng em. Hèn gì con chó nhà hàng xóm sủa mãi từ nãy đến giờ." Vợ Hiếu cũng vừa chạy ra xem, uất ức bảo Vân: "Chó nào sủa? Từ nãy đến giờ có nghe tiếng con chó nào đâu." "Cô này hay nhỉ, lắm chuyện quá, không để yên cho người ta ngủ, ngày mai cũng phải đi làm nữa chứ." Hiếu tin rằng em gái mình đang gặp khủng hoảng tinh thần vì một chuyện gì ghê gớm lắm đã xảy ra trong quá khứ ở quê nhà, nên anh dịu dàng nói: "Anh có nghe tiếng chó sủa đâu, con Mỹ Linh nó nói đúng đó. Chắc là cô bị tâm thần phân liệt rồi, hay là ngày mai em lấy hẹn đi gặp bác sĩ xem sao." Vừa nói, Hiếu vừa xăm xăm đi lại, bước vào phòng của Vân. Vân lững thững đi theo, nhưng đứng ở cửa, không dám vào. Hiếu bước vô, vén bức màn cửa sổ, trông ra rất lâu, và yên chí là chẳng có gì trước mặt, vì trời bên tối ngoài như bưng. Anh bảo Vân tắt hết đèn trong buồng ngủ để nhìn ra cho rõ. Anh thấy chẳng có gì ngoài bãi đất trống chạy dài tới ven rừng. Trên bãi đất trống ấy chỉ có cái cây khá cao đứng chơ vơ cách nhà Hiếu khoảng 50 thước. Nay mai công ty xây cất cũng sẽ đốn luôn để cất nhà bán. Hiếu xòe hai bàn tay và nhún vai bảo Vân: "Có gì đâu, mày nhìn lại đi, nhìn lại lần nữa đi, có cái gì đâu." Vân từ nãy đến giờ vẫn đứng thập thòa ngoài cửa, nghe Hiếu gọi, tức quá Vân tiến lại sau lưng anh, trố mắt nhìn ra rồi nhăn mặt phân trần: "Rõ ràng là em thấy ông ấy vừa đứng đó mà, đứng sát cái cửa sổ này, em không thể lầm được. Mà bộ anh không nghe thấy tiếng chó sủa hay sao? Lạ nhỉ?" Hiếu bước ra và nhăn mặt bảo: "Chắc mày nằm mơ chứ gì." Vân gắt lên: "Em đã ngủ đâu mà mơ, vừa mới vào phòng, chưa kịp tắm nữa mà." Hiếu kết luận: "Thôi đi ngủ đi, mai tao với chị mày còn phải đi làm." Rồi Hiếu lặng lẽ bước lên lầu. Hiếu ra khỏi phòng, Vân đứng lặng lẽ nhìn tấm màn cửa sổ. Nàng tưởng tượng bất chợt trong đêm ông Thọ sẽ xuất hiện trở lại sau lớp kính và bức màn màu trắng đục. Khá lâu, Vân mới lấy hết can đảm ngồi xuống lượm bộ đồ rớt ở dưới đất sát tường ngay phía dưới cửa sổ và chạy nhanh qua phòng tắm. Nàng bật hết các ngọn đèn cho các phòng rực sáng, rồi nhìn ở trong gương, thấy rõ nét lo âu và nhợt nhạt còn đọng lại. Nửa tiếng sau, Vân trở lại phòng đứng im nghe ngóng. Nàng không dám khép cửa, không dám tắt đèn, thậm chí bật luôn đèn ở trong nhà bếp, rồi mới lên giường, nằm nghiêng, đưa lưng về phía cửa sổ và trùm mền kín từ đầu đến chân. Vợ Hiếu từ nhà trên cầu nhàu đi xuống và tắt hết đèn bếp cho đỡ tốn điện. Vân biết nhưng đành im lặng. Cũng may từ đó mọi chuyện đều bình lặng, không có gì xảy ra. Con chó không gào không sủa nữa. Tuy vậy Vân vẫn không ngủ được. Vân có cảm tưởng bên ngoài cửa sổ, hồn ma của ông Thọ lãng vảng với khuôn mặt bóng loáng vẫn đang từ cửa đợi mình.
Khi nhắm mắt lại, khuôn mặt xanh xao của ông với hàm răng trắng nhợt lại hiện rõ ra mồn một như đang đứng ngay trước mặt Vân. Hồi nhỏ nàng nghe người lớn bảo những người chết vào giờ linh, hồn không siêu thoát, cứ theo đuổi mãi một người nào đó trên trần gian. Hay là ông Thọ ở vào trường hợp đó? Nếu thế thì xui cho Vân quá. Cả tiếng đồng hồ sau, chắc là đã quá nửa đêm, Vân mới rón rén ngồi dậy đi tiểu, rồi lại trở về nằm trăn trở rất lâu. Có lẽ căn phòng sáng quá khiến nàng ngủ không được. Nghĩ thế, Vân vói tay tắt cả hai ngọn đèn trần, cũng như đèn ngủ ở đầu giường, rồi chung vào cuộn mình trong cái chăn. Nhưng đèn vừa tắt thì sân sau nhà con chó nhà hàng xóm lại bắt đầu gầm gừ nho nhỏ. Rồi hai chân trước lại cào cào vào bờ tường liên tục, nghe rin rít, làm Vân thấy rùng mình, ê răng và ghê cả người. Không biết tại sao Vân đưa hai tay bịt tai lại, nhưng con chó lại tru lên, mỗi lúc một ghê rợn hơn, lát sau lại sủa từng hồi liên tục. Và luôn luôn móng sắc lại tiếp tục cào cào vào bờ tường. Vân lại thon thót, rung người lên bần bật vì biết chắc rằng hồn ông Thọ vừa hiện ra ở lại đằng sau nhà. Tiếng chó sủa lớn quá trong đêm khuya, tại sao cả nhà nàng không ai nghe thấy? Vân chờ đợi mãi mà chẳng thấy Hiếu lên tiếng, chứng tỏ chỉ có một mình nàng nghe được. Nàng nằm co quắp, ôm cái gối vào lòng, nhắm nghiền mắt lại. Một lúc sau tiếng chó bỗng im lặng, tiếng móng chân cào vào bờ tường cũng im hẳn. Vân nhẹ nhẹ kéo mép chăn xuống khỏi mặt đất để thở. Nhưng tiếng chó vừa im được một lúc thì phía sau nhà vang lên tiếng ầm ầm của cỗ máy xe hơi. Đúng là tiếng xe buýt chạy từ từ, đơn độc, cứ lớn dần cho tới khi lướt ngang ngay sang cửa sổ nhà nàng. Nhà nàng ở giữa đồng trống, không thể có con đường, có bất cứ xe nào chạy ngang qua phía sân sau. Nàng rung lên bần bật và rõ chiếc xe buýt cứ từ từ tiến tới gần nhà nàng, chạy lướt qua rồi lại quay đầu trở lại, và ông Thọ ngồi lạnh lùng sau bánh lái. Nàng cố trấn tĩnh và choàng dậy với tay bật đèn và ôm cái mền chạy lao ra nhà bếp, rón rén lên lầu. Nàng muốn chui vào ngủ chung với đứa cháu cho đỡ sợ, nhưng giờ này đã quá khuya, không dám đánh thức nó. Dần dà một chút, Vân nằm dài ra ngay chiếc cửa sổ phòng con Mỹ Linh, tung chăn phủ kín trên người. Sáng hôm sau, chuông đồng hồ đánh thức Hiếu dậy lúc 7 giờ như thường lệ. Hầu như sáng nào anh cũng dậy trước vợ. Xuống nhà đọc báo, uống cà phê cho tỉnh táo. Anh đẩy cửa bước ra, ngơ ngác thấy Vân nằm co quắp ngay lối đi. Anh đứng nhìn một lúc rồi thoáng hiểu ngay đêm qua không dám ngủ một mình ở dưới nhà. Anh tội nghiệp bước đi nhẹ nhẹ xuống nhà để khỏi đánh thức Vân, nhưng Vân choàng dậy, ngồi tựa lưng vào vách, tóc xõa mệt mỏi và đôi mắt đỏ ngầu, hai mắt nhìn ra cửa sổ. Trời hãy vẫn còn tối, 7 giờ sáng mùa hè thì nắng đã lên, nhưng mùa đông thì chưa trông rõ cảnh vật. Dưới nhà, Hiếu bật đèn sáng choang, Vân uể oải đứng dậy cầm cái mền bước xuống. Hiếu đã vào buồng tắm khép cửa lại, trên lầu cũng có buồng tắm, nhưng gần như Hiếu để dành riêng cho vợ và con gái, vì mỗi buổi sáng cả hai đều lục đục trong đó rất lâu. Vân tiến lại trước cửa phòng mình, đứng tần ngần một chút rồi mới dám bước vô. Quăng cái chăn lên giường, nàng nhìn tấm màn cửa sổ, định bụng chờ trời sáng rõ rồi chút nữa mới kéo ra. Nàng ra nhà bếp, pha cà phê chờ Hiếu. Một lúc sau thì Hiếu từ trong buồng tắm bước ra, tiến lại và hỏi Vân một câu thừa thãi. Tối hôm qua, mày không dám ngủ một mình dưới nhà phải không? Vân mệt mỏi nói, anh Hiếu à, anh có cách nào tối nay đi với em được không? Anh không cần phải đến tiệm cà phê làm gì đâu, anh chỉ đứng chờ xe buýt với em thôi, để em xem ông ấy có hiện về lái xe nữa hay không. Nếu có thì anh cũng lên xe với em, chứ một mình em không có dám đâu. Hiếu biết tinh thần em mình đang hỗn loạn, nhưng ngàn lần anh không thể tin được là hồn ma từ Việt Nam sang tận đây để theo đuổi Vân. Anh gắt nhẹ, xe buýt đâu chỉ chở có mình mày, mỗi chuyến cả mấy chục người,
Không lẽ cái xác chết lại lái được xe đưa cả mấy chục người đi làm? Mày nói làm sao chứ? Vân ngắt lời nhấn mạnh. Nhưng mà tối nay anh đi với em ra bến xe được không? Hiếu rất muốn chiều em, đồng thời cũng muốn giải quyết một lần cho xong. Nhưng anh sợ vợ anh không bằng lòng, nên anh chẳng biết trả lời ra sao. Vân đặt tách cà phê, nhìn ra cửa sổ và nói. Trời sáng rồi, anh đi với em ra đây, ra đằng sau nhà với em. Hiếu ngần ngại, không muốn ra ngoài, nhưng vì tội nghiệp Vân, cả đêm mất ngủ, nên đành đứng dậy, nhưng cằn nhằn bảo. Đứng trong buồng của mày nhìn ra sau cũng được, cần gì phải ra bên ngoài cho lạnh. Vân giật mạnh tay, anh quả quyết. Không, anh cứ đi với em. Em nói thì anh không có tin, đêm hôm qua ông Thọ hiện về ngay sau cửa sổ buồng em nè. Con chó nhà bên nó cứ sủa ầm lên cả, rồi nó cào mãi vào trong tường. Đi, anh đi với em đi mà. Vừa nói Vân vừa lôi anh lại cửa sau, nàng đẩy cánh cửa sổ bước ra, quên cả cái rét buổi sáng. Hiếu theo sau, rùng mình vì lạnh. Trời chưa sáng hẳn, nhưng nhờ khoảng trống mênh mông phía sau nên cảnh vật bắt đầu trông rõ. Hiếu bật thêm ngọn đèn máng trước máng hiên sân sau để quan sát cho rõ. Hiếu đứng trên mảnh sân sau, chưa có làm hàng rào, chưa tráng xi măng mà lớp cỏ thì đã chết úa vì lạnh. Bỗng Hiếu trố mắt giật mình há mồm, nhìn trên bức tường nhà mình. Ngay cửa sổ phòng Vân quả thật chằng chịt bao nhiêu vết cào, như có ai cầm cây đinh cố ý vạch vạch. Nhà mới xây, tường vẫn còn nguyên nên dấu cào càng rõ. Vân lay vai Hiếu và kinh hãi nói. Anh thấy chưa, em bảo anh mà, con chó nó cào cả tiếng đồng hồ ấy. Rồi nàng hốt hoảng chỉ tay và nói lớn hơn. Đây nè anh coi dấu chân người đứng ngay sau cửa sổ nhìn vào buồng ngủ em mà. Rõ ràng là dấu giày còn in lại vì chỗ đất mềm. Sân này từ trước tới giờ đâu có ai lai vãng tới. Tối hôm qua mà anh ở dưới phòng em thì anh mới thấy sợ. Em phải chạy lên lầu là vì thế ấy. Hiếu cũng vừa nhận ra dấu giày đàn ông, quay mũi vào hướng buồng Vân, làm anh bắt đầu đổi thái độ. Một cảm giác rờn rợn bất chợt lan vào toàn cơ thể anh. Anh im lặng quay đầu nhìn sang nhà hàng xóm. Có con chó quanh năm hiền lành, rồi anh kéo tay Vân ra hiệu bảo vào nhà khép cửa lại. Anh đi ra sân trước giáo giác nhìn, con chó hàng xóm đã nằm yên lặng trước hiên, không có một dấu hiệu nào chứng tỏ đêm qua nó đã gặp ma. Anh bảo Vân, hay là kẻ trộm nó rình nhà mình? Vân lắc đầu, đằng sau nhà mình là bãi đất trống, trộm nào dám đứng khơi khơi giữa bãi đất trống mà rình. Hiếu cũng đã nghĩ đến điều ấy, nhưng anh vẫn cố nêu ra một giả thiết để tự an ủi mà thôi. Vào nhà, anh ngồi ở bàn ăn, hai mắt đăm chiêu suy nghĩ. Vân rót cà phê cho anh, rồi bưng lại đặt trước mặt. Hiếu hỏi, cái ông Thọ mà mày bảo là hiện hồn về đó, lúc còn sống, ông ấy có dính dáng gì đến mày không? Tại sao lại hiện về để chọc ghẹo mày? Vân kéo ghế ngồi và lại tỉ mỉ kể hết diễn tiến, mọi chi tiết cho Hiếu nghe. Chỉ khác một điều là lần này nàng kể phấn khởi hơn, bởi vì Hiếu đã chăm chú lắng nghe, không xem thường câu chuyện của nàng như tối hôm qua. Nàng kết luận, tối nay anh chịu khó ra đón xe buýt với em được không anh? Hiếu gật đầu đáp, để tối nay tao đi với mày, nhưng tao dặn mày để xíu nữa chị mày dậy, đừng có nói gì cả, bả nhát lắm, biết là có ma thật, chị mày có thể đứng tim chết đó. Vân gật đầu, mặc dù trong lòng rất ấm ức, vì rõ ràng bà chị dâu cho là Vân bịa đặt. Chị cứ yên chí cho là Vân lấy cớ để nghỉ ở nhà để khỏi phải đi làm. Trong lúc tức tối, Vân chỉ mong cho hồn ma hiện về, cho bà chị dâu gặp một lần để bả tởn. Vân đứng dậy và nói, thôi anh chuẩn bị đi làm, em phải đi ngủ một giấc đây, mất ngủ một đêm mệt quá. Định vào ngủ chung với cháu Mỹ Linh, nhưng mà lại sợ làm mất giấc ngủ của nó, em đành phải nằm ở ngoài hành lang ấy. Hiếu trầm ngâm không nói gì nữa. Vân nhìn anh tha thiết hỏi, em gọi phone về Việt Nam được không anh? Hiếu bưng tách cà phê chưa kịp uống ngạc nhiên đáp, được chứ, nhưng mà mày gọi cho ai?
gọi cho gia đình ông Thọ ấy mà. Ông ấy ở với một ông anh ruột. Em bảo là người ta làm lễ cầu siêu, tại vì ông Thọ không vợ không con, cho nên không có ai cúng kiến cả. Hiếu uống một ngụm cà phê rồi gật đầu bảo, thì tùy mày, lát nữa tao đi làm thì mày gọi. Vân hài lòng đứng dậy, anh em thương nhau nhưng vớ phải bà chị dâu khó chịu, thành ra bất cứ việc gì muốn làm, Vân vẫn phải cứ đắn đo. Nàng bước vào phòng tắm, bao nhiêu nỗi kinh sợ đêm qua, giờ này khi trời đã sáng, đã giảm hẳn. Nàng đánh răng rửa mặt, rồi cởi hết quần áo vào bồn tắm xối nước nóng cho đỡ mệt mỏi. Rồi nàng vào buồng khép cửa lại lên giường ngủ. Ngoài nhà vợ chồng Hiếu và con gái lục đục một lúc, rồi khóa cửa đi ra, trả lại sự vắng lặng một mình cho Vân ở nhà. Nàng cần phải ngủ một giấc dài, đêm nay mới có thể thức trắng làm việc ở tiệm cà phê. Vân ngủ được mấy tiếng đồng hồ thì choàng tỉnh dậy giữa căn nhà vắng vẻ, ngẫm nghĩ mấy giây mới nhớ lại trọn vẹn câu chuyện đêm qua vào lúc thấy ông Thọ mặc sáp ngồi trên xe buýt, cho đến những âm thanh hỗn độn ở sau nhà, tiếng chó sủa, tiếng cào vào tường, tiếng xe buýt chạy, tất cả ùa trở về rất nhanh trong trí nhớ của nàng. Tuy nhiên, nhìn qua màn cửa sổ, nàng thấy trời đã rực nắng nên cái cảm giác run sợ không còn đè nặng như đêm qua. Nhìn đồng hồ trên bàn, thấy cũng quá trưa, Vân choàng dậy, định ra rửa mặt rồi nấu cơm. Chui ra khỏi tấm chăn dày, Vân thấy rùng mình vì lạnh, nàng mặc vội cái áo khoác, rồi lại kéo rộng tấm màn cửa sổ cho căn phòng thêm ánh sáng. Màn vừa kéo ra, nàng hãi hùng kêu lên và lùi lại mấy bước. Trên bãi đất mênh mông trước mặt, cách nhà nàng khoảng 50 thước, trơ trọi một cây thông khá cao, giờ này lá đã rụng gần hết. Một người đàn ông đứng dựa gốc cây, miệng ngậm điếu thuốc, khói bay là nhẹ nhẹ, đăm đăm nhìn vào cửa sổ buồng ngủ của Vân. Mặc dù khoảng cách khá xa, Vân cũng vẫn nhận ra ngay đó là ông Thọ, với cái dáng quen thuộc không thể lầm lẫn được. Vừa thấy Vân, nghĩa là khi Vân vừa kéo màn cửa, ông liền quay lưng, lững thững bỏ đi về phía bìa rừng và mất hút trong đó. Vân để bàn tay lên ngực để trấn tĩnh, nàng không dám kéo màn lại nữa. Nàng chạy ra nhà ngoài kiểm soát, lại xem cửa chính đã đóng kín và gài then xong chưa. Đồng thời nhà có bao nhiêu cửa sổ, Vân kéo màn mở tung ra hết. Nàng nghĩ hồn ma luôn luôn sợ ánh sáng, cho nên chiều nay khi Hiếu đi làm về, nàng sẽ đòi Hiếu thay cái bóng đèn thật sáng phía sân sau ngay trên cửa sổ của nàng. Rồi từ đây khi ngủ, nàng sẽ không kéo màn lại nữa. Nàng đứng ở bàn ăn đờ đẫn suy nghĩ, tim vẫn còn đập thình thịch. Căn nhà vắng lặng lạ thường, không một tiếng động nhỏ làm nàng cảm thấy rờn rợn như sống một mình giữa lâu đài hoang. Nàng vào phòng khách, bật tivi lên cho đỡ trống trải, rồi qua phòng tắm rửa mặt. Nhìn đồng hồ thấy mới khoảng 1 giờ trưa, nàng lưỡng lự toan gọi điện thoại về Việt Nam, nhưng lại đổi ý, hoãn đến chiều, chờ Hiếu về để Hiếu cùng nghe rõ câu chuyện. Một mặt Vân sẽ bảo người nhà cầu siêu cho ông Thọ, một mặt nàng sẽ yêu cầu bảo họ gửi qua cho nàng một bức hình của ông để mang lên chùa. Phải chấm dứt tình trạng này, chứ nếu kéo dài thì nàng không thể làm ăn gì được. Đôi mắt vẫn còn cay, Vân đứng trước cửa bồn rửa mặt, cúi xuống vặn nước. Nàng nhắm mắt lại, vọt thật nhiều nước đắp lên mặt cho tỉnh. Đang lau mặt thì nàng ngạc nhiên khựng lại vì chợt ngửi thấy mùi thuốc lá thoang thoảng trong phòng. Nàng nhíu mày đứng lên, hít mấy cái và càng thấy rõ mùi thuốc lá bao phủ nặng nề hơn. Hiếu đi làm mới về, bất ngờ chăng? Chắc là không, bởi dù Hiếu có về thì Hiếu cũng đâu có hút thuốc. Anh đã bỏ thuốc từ lâu rồi mà. Mấy cái gạt tàn chỉ còn giữ lại trong tủ làm kỷ niệm. Nhà này không có ai hút thuốc, sao lại có mùi khói bay trong nhà? Vân máng cái khăn lên và cất tiếng hỏi lớn. Anh về đấy hả anh Hiếu? Cùng với câu hỏi ấy, Vân bước sang phòng khách.
Nàng kinh hãi đến rợn người vì ở bàn salon trên chiếc gạt tàn bằng thủy tinh có điếu thuốc đang cháy dở, khói bốc thành sợi bay lên cao. Vân đứng chết cứng tại chỗ, trố mắt nhìn. Bên cạnh cái gạt tàn còn có gói thuốc mai mà đã hơn 1 năm nay Vân mới nhìn thấy lại. Tim đập thình thịch, Vân đưa mắt nhìn quanh, ngó xuống bếp và ngước lên lầu. Nàng biết hồn ma ông Thọ đang có mặt trong căn nhà với một điếu thuốc nội hóa mà xưa kia ông vẫn hút khi lái xe buýt. Dường như có tiếng bước chân trên lầu, nàng im lặng lắng nghe thì không thấy gì nữa. Căn nhà chìm trong im lặng mênh mông, không một tiếng động nào. Đứng một lúc, lấy lại phần nào bình tĩnh, Vân tiến lại góc nhà, chỗ máng điện thoại, gọi vào sở báo tin cho Hiếu biết. Nàng dự định điện thoại cho Hiếu xong thì nàng sẽ ra phố đông người hoặc vào một shopping center nào đó đi thơ thẩn, chứ không dám ở nhà một mình. 5 giờ chiều cả nhà về thì Vân mới về. Vân đứng bên cạnh cái phone màu đen máng trên vách, mở cuốn sổ tìm số của Hiếu. Nhưng còn đang lật từng trang thì điện thoại bỗng reo vang làm nàng giật nảy người, đánh rơi cuốn sổ điện thoại xuống chân. Nàng trấn tĩnh ngay, đặt bàn tay lên ngực và thở phào vì đoán là Hiếu gọi về. Ban ngày cả nhà đi làm hết, đâu có ai gọi vào giờ này, chắc chắn chỉ có Hiếu hoặc con bé Mỹ Linh mà thôi. Nàng nhấc ống nghe, áp vào tay vừa nói hello, thì từ phía đầu dây bên kia vang lên một giọng nói rất mơ hồ, lẫn trong tiếng gió thổi, như vọng từ cõi xa xăm nào về. Chào cô Vân, tôi là Thọ đây, Thọ xe buýt đây. Vân hét lên, buông rơi chiếc điện thoại xuống bàn và bỏ chạy ra sân nhà. Nàng xuống hẳn lề đường, mặt tái mét, đưa mắt nhìn ra trước sân và hai bên nhà hàng xóm. Con chó nhà bên cạnh vẫn nằm lừ đừ trước cửa dưới ánh nắng khô lạnh. Sực nhớ ra mình đang mặc đồ ngủ, hơi giá thấm nhanh qua lớp vải nội hóa. Vân lại trở vào rón rén mở cửa, mắt mở trừng trừng, nhìn tứ phía căn nhà nàng cư ngụ đã 3 tháng, hôm nay biến thành một cõi âm hồn lạnh lẽo mà nàng cảm nhận được trong không gian. Nàng muốn gọi phone cho Hiếu, nhưng cứ đứng nhìn cái điện thoại mà kinh hãi, chỉ sợ đến gần thì hồn ma ông Thọ lại từ thế giới bên kia kêu về. Nàng mom men đi vào phòng, giáo giác ngó quanh, rồi thay bộ quần jean, áo thun, rồi nàng qua bồn tắm, lấy cái jacket vẫn máng trong đó. Nhưng lạ quá, cái áo khoác ấy chỉ máng lên một cái đinh nhỏ sau cánh cửa mà nàng giật mãi không ra. Như có bàn tay ai giữ lại, Vân dùng hết sức, kéo thật mạnh cái đinh xúc luôn, làm nàng ngã té. Vân lồm cồm đứng dậy, cầm cái jacket chạy luôn ra sân. Buổi chiều vợ chồng Hiếu về tới nhà, đã thấy Vân đứng chờ ngoài sân. Trời mùa đông âm u, gần như đã 7-8 giờ tối. Nhìn nét mặt xanh xám và cặp mắt lạc thần của em, Hiếu ưu tư hỏi: Sao giờ này mày không ngủ ra đứng đây làm gì cho lạnh? Chờ vợ Hiếu vào nhà trước, Vân mới níu cánh tay anh và vắn tắt kể: Anh Hiếu ơi, hồn ma ông Thọ đang ở trong nhà mình từ sáng tới giờ đó. Em đang ở trong bồn tắm thì ngửi thấy mùi thuốc lá. Em chạy ra không thấy ai, mà lại thấy điếu thuốc cháy dở trên bàn, bên cạnh điếu thuốc mai. Ghê nhất là lúc em tính gọi phone vào sở cho anh thì em nghe tiếng ở trong phone. Nhấc ra thì chính là tiếng của ông ấy. Giọng ông ấy nghe ghê lắm, nghe kỳ lắm. Em sợ quá, em sợ lắm. Anh ơi, em sợ ở nhà một mình chắc em chết mất. Giọng Vân cực kỳ thảm não, khiến Hiếu đứng yên tại chỗ, đăm đăm nhìn xuống chân, ngẫm nghĩ không biết giải quyết bằng cách nào để giúp em. Những điều Vân vừa kể như ông Thọ hiện về hút thuốc, và nhất là điện thoại cho Vân, thì Hiếu chưa tin hẳn. Tin làm sao được, y như trong phim ảnh, hay là em gái mình bị loạn trí thật rồi. Cũng không phải, dấu chân người và những dấu vết cào trên vách tường sau nhà Hiếu rõ ràng là điều có thật mà. Sáng nay, chính anh đã tận mắt chứng kiến. Muốn kiểm lại cho chắc, Hiếu không vào nhà vội, anh kéo Vân vòng ra hông nhà và ra phía sau nhà.
Dấu chân người đứng sát cửa sổ và những vết cào chằng chịt trên tường vẫn còn nguyên vẹn. Vân bảo, anh thay cho em cái đèn thật sáng ngoài này được không? Ma bao giờ cũng sợ sáng cả. Hiếu vừa bước vòng về phía trước vừa nói, tạm thời mày sợ thì nằm chung với con Mỹ Linh, nhưng mà mày có ngủ ở nhà này đâu mà mày sợ. Mày làm ban đêm mà, lát nữa tao đi với mày ra đón xe buýt. Giờ này thì Vân không phải chỉ sợ ông Thọ ngồi trên xe buýt, mà chỗ nào hình như cũng có ông theo bước chân nàng. Hai người vừa tới cửa trước thì vợ Hiếu cũng vừa từ phía trong nhà bước ra, mặt hầm hầm nhìn Vân mắng lớn. Cô ở nhà làm gì mà phòng tắm bừa bãi thế này? Thủy tinh vỡ đầy trong ấy mà không quét dọn gì cả, rủi ai đạp vào thì sao? Rồi bao nhiêu chai lọ lăn lông lốc ở trong bồn tắm ấy, cô để yên được à? Muốn vào đây thì phải gọn ghẽ chứ. Vân cúi đầu nén tiếng thở dài. Hiếu không biết giải thích thế nào với vợ để bên em gái, bèn dịu dàng bảo với Vân, vào quét đi, quét rồi lấy máy hút bụi hút lại cho thật kỹ đi. Vân vô bồn tắm rồi vợ Hiếu đứng ở bếp chống nạnh nhìn quanh rồi chán nản nói, ở nhà cả ngày mà bếp núc lạnh tanh như thế này, không nấu được hộ cho nồi cơm, chán thật. Hiếu nghe vợ cằn nhằn em gái một cách oan ức, nhưng anh không biết nói sao. Anh không muốn vợ biết rằng chính anh cũng đã bắt đầu tin những điều Vân kể. Anh tò mò đứng ở trước cửa bồn tắm nhìn vào. Vân đang khom người quét những mảnh thủy tinh, vội đứng dậy và thì thầm kể. Em thấy tình hình ghê rợn lắm rồi, em chịu không nổi, anh phải làm cách nào giúp em. Trưa nay em ngủ có khoảng 3 tiếng đồng hồ, ban ngày nên em cũng đỡ sợ, ngủ dậy em vén màn cửa sổ thì không ngờ em lại thấy ông ấy. Đêm qua thì ông ấy đứng sát cửa sổ, còn trưa nay thì ông ấy đứng xa xa dưới gốc cây, chỗ cái bãi đất trống kia kìa. Anh có biết cái cây đó là cái cây gì không? Đó cái cây đó, anh qua buồng em mà coi. Rồi thấy em, ông ấy bỏ vào rừng. Trời đất ơi, em mệt quá vì thiếu ngủ, mới vào buồng tắm vọt nước đắp vào mặt, ai ngờ mở mắt ra thì ngửi thấy mùi thuốc lá, chạy ra phòng khách thì thấy điếu thuốc đang cháy dở. Em chưa đứng tim mà chết là may đấy. Vào phòng tắm để lấy cái áo jacket thì có người giữ lại không cho em lấy, lôi mãi cái đinh nó tuột ra, làm cho em ngã, lăn vào buồng tắm suýt nữa gãy xương sống. Mà lạ quá, cái ly thủy tinh này múc nước súc miệng thường ngày nó nằm cạnh cái bàn rửa mặt, sao hôm nay nó lại nằm cạnh cái bồn tắm, rớt xuống vỡ tung. Em chả hiểu ra làm sao hết. Rùng rợn nhất là lúc em nghe tiếng ông ấy trong điện thoại, từ nay chắc em không dám nhấc điện thoại nữa đâu. Hiếu chỉ nghe em kể cũng thấy rùng mình, lạnh buốt xương sống, mặc dù toàn những chuyện lạ lùng đầy tính hoang đường. Anh bảo Vân quét dọn, một mình vào buồng ngủ của Vân, đứng nhìn qua cửa sổ. Trời đã tối sẫm, ngoài khu đất hoang, cảnh tượng thê lương như bãi tha ma, không một bóng người, không một chút ánh sáng. Vì nhà Hiếu ở dãy cuối cùng, Hiếu kéo màn cửa sổ lại, rồi trở qua buồng tắm và hỏi Vân, ông Thọ lúc còn sống theo đạo gì? Vân vừa quét vừa đáp, dạ hình như đạo Phật. Hiếu bảo, ở Toronto có nhiều chùa Việt Nam lắm, hay là mày nhờ chùa làm lễ cầu siêu cho ông ấy đi. Vân hăm hở đồng ý ngay. Vâng, em cũng định như vậy đó. Thứ bảy này nhờ anh đưa em đến chùa nào cũng được, nhưng mà trước mắt phải giải quyết ngay, chứ để thế này đâu có được, từ đây đến thứ bảy còn lâu quá mà. Hiếu nhìn em gái tội nghiệp nói, giải quyết cách nào bây giờ, chính tao cũng không biết. À mà mày gọi điện thoại về Việt Nam chưa? Bảo người nhà ông ấy gửi gấp hình ông ấy sang đây để mày mang lên chùa. Vân mệt mỏi đáp, trời ơi em chưa gọi, bao nhiêu chuyện dồn dập xảy ra em chẳng còn tâm trí nào để nhớ là gọi điện thoại về Việt Nam, thôi hay là để sáng mai vậy. Vân vừa dứt lời thì con bé Mỹ Linh cũng vừa về tới, đẩy cửa bước vào, cất tiếng chào bố mẹ rồi đi thẳng lên lầu vào buồng riêng. Nó thay quần áo xong, xuống nhà chuẩn bị ăn cơm, thấy mẹ đứng nấu bếp, nó vô tình hỏi, ủa, cô Vân ở nhà không nấu hay sao mẹ? Vợ Hiếu được dịp than, chả biết làm gì ở nhà cả ngày, mà bừa bãi như bãi rác, không dọn dẹp cũng chả nấu nướng. Những câu nhiếc móc ấy Vân đều nghe rõ cả, vì vợ Hiếu cố ý nói lớn,
nhưng nàng lờ đi vì đã có lời dặn của Hiếu. Nàng dọn xong bồn tắm, treo tấm màn ni lông lên thì nghe tiếng Hiếu gọi ra ăn cơm. Ít có gia đình nào chị dâu em chồng hòa thuận với nhau, nhất là trong hoàn cảnh của vợ Hiếu và Vân hôm nay. Hai chị em ngồi đối diện nhau không ai nói lời nào. Con bé Mỹ Linh vốn tính hồn nhiên tươi cười hỏi Vân: "Tối nay cô có đi làm không? Coi chừng cô lại gặp ma trên xe buýt đó nha." Vân chưa kịp đáp thì Hiếu lên tiếng: "Lát nữa ba sẽ đi với cô Vân ra trạm xe, chờ cô lên xe xong thì ba mới về." Lập tức vợ Hiếu đặt bát và gắt lên: Hay, tại sao phải như thế? Không lẽ đêm nào cũng đưa từ nhà ra bến xe à? Thế thì ở nhà luôn cho rồi, đi làm cái gì? Đi làm mà phiền người khác thì nghỉ phức cho rồi." Hiếu gắng nhẫn nhục phân trần: "Anh đi với cô ấy tối nay thôi, để xem ông lái xe buýt là ai mà con Vân nó sợ." Mỹ Linh chen vào: "Ba cho con đi theo luôn đi, để xem ông ấy có phải là ma không nhé." Vợ Hiếu quát lên: Thôi, vẽ chuyện, không có đi đâu hết á. Ăn xong lên phòng học bài cho tôi." Hiếu bực mình chịu không nổi, lạnh lùng bảo vợ: "Em cũng nên đi với anh và con nữa, đi ra xem ông tài xế xe buýt là ai, người hay là ma." Vợ Hiếu quẳng đôi đũa xuống bàn mà gắt: "Cái gì? Hóa ra anh cũng tin là ông Thọ chết ở Việt Nam, rồi bây giờ sang đây lái xe buýt à? Đúng là mê ngủ, ma nào mà đi xa vậy? Anh em giống hệt nhau, tin vớ tin vẩn chuyện dị đoan." Hiếu cãi: "Không gặp thì làm sao mà biết được, lát nữa anh ra xem sao." Con bé Mỹ Linh nhìn bố dè dặt nhắc lại: "Ồ, con đi được không ba?" Hiếu gật đầu: "Con đi với ba, xem cô Vân nói thật hay là chỉ tưởng tượng." Vợ Hiếu bực mình bỏ dở bữa cơm, đứng dậy bước vào bồn tắm rồi lên lầu. Con bé Mỹ Linh đưa mắt nhìn theo mẹ một lúc rồi quay lại Hiếu. Nó tò mò hỏi: "Bộ ma cũng lái xe được hả ba?" Hiếu gật đầu giải thích: "Ma là hồn người chết con ạ. Tuy xác chết nhưng hồn không chết. Có nhiều điều người sống làm không được, nhưng hồn ma nó làm được, huống chi là lái xe thì quá dễ." Cơm nước xong, hai cô cháu xuống dọn dẹp để Vân chuẩn bị đi làm. Nàng hồi hộp lắm, nhưng có hai cha con Hiếu đi theo, nàng cũng đỡ sợ. Nàng tự đặt ra trong đầu hai trường hợp sẽ xảy ra. Nếu lát nữa ông Thọ lái xe thật thì nàng có leo lên xe hay không? Mà nếu tài xế không phải là ông Thọ, hai cha con trở về không? Thì cả nhà sẽ khổ với sự đay nghiến của vợ Hiếu. Lúc đó nàng sẽ ăn nói làm sao với bà chị dâu khó tính. Trong lúc Vân rửa chén thì Hiếu lên lầu nói chuyện với vợ. Vợ Hiếu bây giờ đâm ra bực chồng hơn cả bực Vân. Bởi lẽ Hiếu tỏ ra tin chuyện ma vô lý của em gái. Hiếu biết thế nên phải tìm cách vuốt. Anh giả vờ nói theo ý của vợ: "Em anh thấy là cả em cũng nên đi với anh ra trạm xe buýt. Biết đâu con Vân nó lấy cớ là sợ ma, nó ở nhà không chịu đi làm. Đúng như em nói, mình ra tận nơi chứng kiến, nó sẽ hết đường chối cãi, em thấy không? Chính vì vậy anh mới quyết định ra trạm xe với nó chỉ một lần thôi. Từ mai nó không bịa đặt chuyện được nữa. Em đi với anh đi, em đi với anh để xem nó ăn nói ra làm sao." Vợ Hiếu thấy chồng có lý, chị ngẫm nghĩ một chút rồi nói: "Đi thì đi, thời buổi này mà nói chuyện gặp ma, nghe chán thật." Hiếu vuốt theo: "Chả hiểu con bé nó bị khủng hoảng cái gì mà sinh ra lẩn thẩn như vậy." Anh quay bước xuống nhà mà lòng nặng trĩu, nỗi lo âu giùm cho em gái. Anh mong mỏi là mọi chuyện êm xuôi, Vân từ nay đi làm đều đặn để vợ anh cảm thấy thoải mái hơn. Đúng 8 giờ rưỡi, 4 người nai nịt quần áo mùa đông bước ra khỏi nhà để lên đường đi gặp ma. Vợ Hiếu mặc jacket dày lặng lẽ theo chồng, không nói lời nào. Vợ Hiếu khóa cửa, rồi cả nhà cắm đầu cùng rảo bước. Hiếu định lái xe, nhưng vợ Hiếu và con bé Mỹ Linh đều đòi đi bộ vì quãng đường không xa lắm. Vợ Hiếu lúc này hơi lên cân, nên thấy có dịp đi bộ để tập thể dục, đòi đi ngay. Trời rét căm căm mà gió lại rít từng cơn qua cánh đồng trống, như hắt hơi lạnh vào 4 người. Hiếu và vợ đi trước rầm rì nói chuyện, hai cô cháu lặng lẽ đi sau.
Vân kiểm điểm lại bao nhiêu nỗi kinh sợ xảy đến dồn dập trong ngày hôm nay. Nàng thầm nguyện trong đầu: ông Thọ ơi, lúc sống ông là người thân của tôi, ông sống khôn thác thiên, xin đừng hiện về làm tôi sợ, tôi hứa sẽ đặt bài vị ông trong chùa mà. 15 phút sau thì ra tới con lộ chính, trạm xe không có ai, cả 4 người đứng khuất hẳn vào trong nhà lồng kiến chờ đợi. Vân hồi hộp lắm, để đỡ sốt ruột, nàng hỏi Hiếu: Bộ anh không nhớ mặt ông Thọ hay sao? Hiếu lắc đầu nói: Không, cứ như mày kể thì hồi trước muốn đi lính ít khi về nhà. Sau năm 75 thì ông ấy về nhà, thì lúc đó tao đã vượt biên rồi còn đâu. Gặp thì chắc cũng nhớ, nhưng bây giờ thì tao không có hình dung được mặt mũi ổng ra làm sao. Vợ Hiếu ngồi trên băng ghế không nói gì, mặc dù chị vẫn nhớ mặt ông Thọ. Hiếu chưa nói xong dứt câu thì Mỹ Linh đứng bên cạnh lên tiếng: Xe tới kìa ba. Cả Hiếu và Vân cùng hồi hộp quay về hướng xe buýt đang từ từ chạy đến. Vợ Hiếu còn hồi hộp hơn, bởi chị mong cái giây phút này để cười vào mặt cô em chồng. 4 người đứng thành một hàng, không ai nói một lời nào. Dưới ánh đèn đường chiếu qua làn hơi sương ảo ảo, chiếc xe màu xám hiện ra như bóng dáng một con quái vật khổng lồ đang ám ảnh tâm trí của Vân. Nàng nín thở đăm đăm nhìn và thầm nhắc lại câu nói lúc nãy: Ông Thọ ơi, ông sống khôn thác thiên, xin đừng hiện về làm tôi sợ. Hình như xe trống không có khách. Tới gần trạm, xe giảm tốc độ và tấp vô lề và dừng hẳn lại. Vợ chồng Hiếu, Vân và Mỹ Linh, cả 4 người cùng căng thẳng trố mắt chờ đợi. Rồi cánh cửa xe buýt mở toang, người tài xế quay đầu nhìn ra bằng ánh mắt dửng dưng. Vân cứ đứng yên như pho tượng tại chỗ, khiến Hiếu phải đẩy lưng nàng, giục nàng bước lên. Ông tài xế chỉ là một người đàn ông Canada bình thường, mặc đồng phục, tay cầm sẵn tờ giấy Joanfer để trao cho khách theo thói quen. Hiếu mừng lắm, anh thở phào như trút được gánh nặng ngàn cân, nhưng phải làm bộ mắng Vân để làm vợ vui lòng. Mày thấy chưa, chỉ trông gà hó cuốc, thôi đi làm đi, sáng mai về gặp lại. Con bé Mỹ Linh hỏi nhỏ Hiếu: Ông này đó hả ba? Cô Vân nói ông này là ma đó hả ba? Vợ Hiếu cười khẩy bảo con: Thì ông này mà cô mày bảo là ma thì mỗi ngày tao gặp đến cả 100 con ma đầy đường. Hiếu nhún vai bảo vợ: Nhưng mà mình có ra tận nơi thì con Vân nhà mình nó mới hết đường chối cãi. Thôi, thế là yên chí, đi về ngủ. Vân bước lên tìm chỗ ngồi tuốt phía sau. Nàng vừa vui mừng vừa hồi hộp, mắt cứ dán chặt vào lưng ông tài xế. Nàng tin vào lời thầm khẩn của nàng với hồn ma ông Thọ đã khuất. Ông không hiện về làm nàng kinh sợ nữa. Hy vọng từ nay Vân thoát nạn, dầu sao nàng cũng sẽ làm lễ cầu siêu cho ông và đặt hình ông trên chùa thường xuyên. Hành khách trên xe thưa thớt chưa tới 10 người. Vân quan sát từng khuôn mặt đàn ông, nàng an tâm thở phào nhẹ nhõm. Dưới lề đường chờ cho xe đóng cửa và lăn bánh, vợ chồng Hiếu mới an tâm trở về. Vợ Hiếu bắt đầu lên mặt trách chồng: Đã nói nó làm bộ mà anh đâu có tin, bây giờ thì chỉ tin em gái anh thôi, còn em nói cái gì anh chả tin. Hiếu biết là Vân không tưởng tượng bởi bao nhiêu việc đã xảy ra trong nhà anh từ tối hôm qua đến giờ, nhưng anh không muốn vợ biết nên đành phải xuống nước. Thì anh đã nói rồi, mình ra đây là để nhìn tận mặt cho nó hết cãi. Vợ Hiếu vẫn chưa buông tha: Em có tiếc cái công ra đây đâu, nhưng tức là nó nói cái gì anh cũng nghe, chuyện vô lý đến thế anh không mắng vào mặt nó mà lại có vẻ siêu lòng nghe theo nó. Hiếu không nói nữa, lặng lẽ đi bên vợ con, vì anh biết có phân trần thì vợ anh cũng không tin, bởi vốn đã có thành kiến với Vân. Con bé Mỹ Linh góp ý: Con chắc là cô Vân bị ám ảnh vì ở nhà coi tivi nhiều quá. Vợ Hiếu bắt ngay nhận xét ấy để nhắc lại: Chứ còn gì nữa, tao đã nói rồi mà, chỉ có mình ba mày tin là có ma chứ có làm gì có chuyện vô lý như thế, đứa con nít nó cũng chả nghe nữa. Về đến nhà, vợ Hiếu bước lên mở cửa, mặt vẫn còn hầm hầm. Hiếu và con gái đứng dưới sân, con bé nó đòi Hiếu thứ Bảy này chở ra Toronto dự tiệc sinh nhật con bạn.
Hiếu gật đầu bảo, cũng được, đằng nào ba cũng đưa cô Vân lên chùa. Vợ Hiếu đẩy rộng cánh cửa bước vào, thò tay bật đèn và treo sâu chìa khóa lên cái móc trên vách. Bỗng chị nhíu mày bực bội vì nghe trong phòng tắm có tiếng nước chảy và đèn còn để sáng. Phòng tắm dưới nhà thì chỉ có mình Vân xài, như vậy trước khi đi Vân đã quên tắt đèn và tắt nước. Chị uất ức đi nhanh vào và nghiến răng nghĩ đến sự bất cẩn của Vân để tốn tiền điện, tiền nước một cách phí phạm. Nhiều lần chị đã nhắc mà bữa nay Vân vẫn quên. Đứng trước cửa buồng tắm, chị lại càng bực bội hơn vì Vân chỉ quên tắt vòi nước nóng ở bồn rửa mặt. Nước đã xả ra cả nửa tiếng đồng hồ nên hơi nước bốc lên mờ mịt che kín khắp phòng. Chị vói tay lấy cái khăn tắm khua đi khua lại trước mắt mới thấy đường mà bước vào. Chị mò mẫm vặn chặt vòi nước nóng rồi đưa khăn lau sạch lớp hơi nước phủ dày đặt tấm gương soi trước mặt. Chị thở phào và ngẩng lên nhìn trong gương, bỗng chị thét lớn buông cái khăn và ngã bật ngửa ra phía sau, té lăn vào bồn tắm là bởi vì khi nhìn vào trong gương, chị không thấy mặt mình mà chỉ thấy khuôn mặt xám bóng, loáng trắng bệch của ông Thọ. Truyện Bãi Đất Hoang Sau Nhà của Nguyễn Ngọc Ngạn xin được phép dừng lại ở đây. Chân thành cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hẹn gặp lại mọi người vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.